Cây mã đề có công dụng gì? Sử dụng như thế nào hiệu quả? Cây mã đề, một loại cỏ mọc dại phổ biến ở vùng quê Việt Nam. Người dân thường hái về để chế biến món ăn trong gia đình. Tuy nhiên, ít ai lại biết được nó chính là thảo dược có nhiều công dụng hỗ trợ điều trị nhiều bệnh lý như tiểu dắt, viêm bàng quang, đồng thời giúp làm đẹp da, giảm mụn, nám, tàn nhang hiệu quả. Dưới đây là một vài thông tin chi tiết, Đông y gia truyền Tấn Khang mời các bạn cùng tham khảo. 1. Cây mã đề là cây gì? Cây mã đề, tên tiếng Anh gọi Lanthago asiatica, là loại cây vừa có thể làm rau vừa là thảo dược chữa bệnh và làm đẹp da hiệu quả. Trong dân gian, rau mã đề còn được gọi với nhiều tên khác như mã đề thảo, sa tiền, vân vân. Đặc điểm nhận dạng, cây mã đề là loại cây thân thảo có kích thước nhỏ, thân ngắn, cao khoảng 60 cm. Chúng thường mọc thành cụm gồm nhiều cây với nhau. Lá mã đề có cuống dài, mọc từ gốc cây hình dáng giống bông hoa thị, hình trứng hoặc hình thìa, dài khoảng 5 đến 12 cm, rộng khoảng 3,5 đến 8 cm, phiến lá nhiều gân dọc ở sống lưng, quy đồng ở ngọn và gốc lá. Bông mã đề lưỡng tính mọc từ nách lá và có cuống dài hướng thẳng lên trên với các đài xếp chéo nhau. Quả mã đề dạng quả hộp, ở trong có nhiều hạt màu nâu đen bóng, mỗi quả gồm nhiều hạt khoảng 8 đến 13 hạt. Dược tính cây mã đề có tác dụng gì? Theo sách y học cổ truyền, lá mã đề vị ngọt, tính mát, hạt vịt ngọt, nhớt, có tác động tốt tới 4 kim là can, phế, thận, tiểu tràng, có công dụng tiêu nhiệt, thông mồ hôi, lợi tiểu. Loại cây này thường được sử dụng kết hợp với một số vị thảo dược khác để điều trị các bệnh như sỏi thận, viêm bàng quang, viêm cầu thận, vân vân. Theo nghiên cứu của y học hiện đại, cây mã đề chứa hàm lượng lớn protein, các dưỡng chất thực vật cùng nhiều thành phần có lợi cho sức khỏe khác như thành phần beta-carotene có khả năng tăng cường thị lực, chống lại tế bào ung thư, canxi giúp xương dẻo dai, chắc khỏe, giảm đau xương khớp, vitamin C tăng cường sức đề kháng, chống lại ung thư và giảm cảm giác mệt, căng thẳng, vitamin K tốt cho máu và mạch máu. Phân loại cây mã đề thảo. Cây mã đề gồm hai loại là mã đề nước và mã đề khô. Cây mã đề nước, tiếng Anh Lanthago major, tên gọi khác như hẹ nước, cây vợi, là loại cây thủy sinh, thường sinh sôi ở ao hồ, gốc và dễ ngập trong bùn. Loại cây chủ yếu được dùng làm rau và làm cảnh, ít dùng để chữa bệnh. Cây mã đề khô, tiếng Anh Lanthago asiatica, loại cây này sinh sôi ở những vùng đất khô, thường được người dân thu về phơi khô dưới nắng để làm thuốc, điều trị bệnh. Về dược tính và công dụng của hai loại mã đề này tương tự nhau, tuy nhiên mã đề nước có chất lượng kém hơn nên ít được sử dụng hơn so với mã đề khô. Phân bố và thu hái. Ở Việt Nam, cây bông mã đề phân bố ở nhiều vùng miền tại những vùng đất hoang. Ngày nay nhiều địa phương cũng đã quy hoạch, nhân giống cây để phục vụ nhu cầu làm thuốc chữa bệnh. Cách trồng cây mã đề chủ yếu là gieo hạt trực tiếp lên đất, sau đó chăm sóc cây bằng cách cung cấp đủ nước để cây phát triển. Thời gian, thu hoạch lá mã đề vào khoảng tháng 4 đến 7, thu hoạch hạt khoảng tháng 6 đến 8. Mọi bộ phận của mã đều có thể sử dụng để làm thuốc trị bệnh. Hạt mã đề sấy khô được gọi là sa tiền tử. Cả cây mã đề bỏ rễ sấy khô được gọi là sa tiền thảo. Lá mã đề tươi hoặc mang phơi khô. 2. Công dụng cây mã đề với sức khỏe và làm đẹp. Cây bông mã đề được y học cổ truyền và hiện đại đều công nhận là loại thảo dược có nhiều dược tính tốt với sức khỏe, giúp điều trị một số bệnh và làm đẹp hiệu quả. Đặc biệt khi kết hợp mã đề với một số vị thuốc thảo dược khác sẽ giúp mang lại tác dụng chữa bệnh tối đa nhất. Cây bông mã đề chữa bệnh gì? Một số tác dụng trị bệnh của cây sa tiền phải kể đến như: cây mã đề nấu nước uống chữa sỏi thận. Người bị sỏi thận thường có triệu chứng đau thắt lưng, tiểu dắt, khó tiểu, tiểu buốt, gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sinh hoạt và cuộc sống hàng ngày. Để cải thiện tình trạng này, các bạn có thể sử dụng bài thuốc từ cây rau mã đề chữa sỏi thận để giúp lợi tiểu, tăng cường hoạt động đào thải cặn bã, tán sỏi. Nguyên liệu gồm: mã đề khô 16g, thạch cao 20g, bạch chuột 12g, cam thảo và quế chi mỗi vị 6g. Cách dùng: các bạn mang các vị thuốc trên xác với 6 bát nước, dùng thuốc uống trong ngày thay nước. Mỗi ngày uống 1 thang kết hợp với chế độ ăn phù hợp, sau khoảng 1 tháng sẽ thấy các triệu chứng sỏi thuyên giảm. Cây mã đề chữa rắn cắn, côn trùng cắn. Ngoài công dụng trị bệnh, mã đề có công dụng giúp rút độc do rắn hoặc bất kỳ loại côn trùng nào tấn công. Bạn chỉ cần dùng lá cây mã đề tươi giã nát hoặc cho lên miệng nhai rồi đắp vào vết thương, vừa giúp giảm đau, ngăn ngừa độc đi sâu vào cơ thể lại giúp vết thương nhanh lành trở lại. Cây sa tiền chữa viêm bàng quang, đường tiết niệu. Mã đề tính mát, lợi tiểu, có khả năng đào thải độc tố và rửa trôi vi khuẩn bám ở bàng quang hiệu quả. Để cải thiện tình trạng viêm bàng quang, viêm tiết niệu, các bạn có thể sử dụng cây mã đề cùng với một số vị thuốc khác theo công thức dưới đây. Nguyên liệu cần có: bông mã đề 100g, dâu ngô 100g. Cách thực hiện: các bạn cho dâu ngô và mã đề vào sắc với 1,5 lít nước, chỉ uống 2 lần, sáng, chiều. Thực hiện đều đặn mỗi ngày, sau khoảng 1 tháng sẽ thấy tình trạng viêm cải thiện rõ rệt. Chữa sốt xuất huyết. Sốt xuất huyết là dịch bệnh nguy hiểm và có khả năng lây nhiễm nhanh.
Khi bạn phát hiện người nhà có dấu hiệu mắc bệnh thì hãy áp dụng bài thuốc dưới đây để hỗ trợ trị bệnh nhanh hồi phục. Nguyên liệu gồm mã đề tươi 50g, củ sắn dây tươi 30g. Cách thực hiện: mang 2 nguyên liệu chiên sắc với 1 lít nước, tới khi cạn một nửa thì thôi. Chia thuốc là 2 lần uống trong ngày khi còn đói. Các bạn kiên trì thực hiện cách này liên tục trong 3 ngày. Tới ngày thứ 4 trở đi thì mỗi ngày uống một bữa, tới khi bệnh khỏi hẳn thì ngưng. Ngoài ra, uống nước sắc mã đề còn có một số công dụng trị bệnh khác như làm giảm cảm giác thèm thuốc, cai thuốc lá hiệu quả, điều trị bệnh ho, tiêu đờm, chữa bệnh bí tiểu, tiểu rát, cải thiện tình trạng chảy máu cam do nóng, hỗ trợ điều trị chứng bệnh viêm cầu thận mãn tính, tốt cho bệnh nhân bị huyết áp cao. Công dụng làm đẹp của cây sa tiền: ngoài khả năng trị bệnh, các dược tính của mã đề còn có khả năng chăm sóc da, làm đẹp rất tốt nên được rất nhiều chị em lựa chọn để sử dụng giúp cải thiện nhan sắc. Sử dụng sa tiền trị mụn: nếu bạn còn thắc mắc cây mã để nấu nước uống có tác dụng gì, thì đây chính là một gợi ý cho bạn. Theo nghiên cứu, các hoạt chất trong mã đề có khả năng đào thải độc tố ra ngoài, giúp làm mát cơ thể, từ đó giảm mụn hiệu quả. Các trường hợp da mọc mụn do nóng trong người có thể sử dụng mã để giúp hạ hỏa, mát gan, từ đó cải thiện tình trạng mụn. Các bạn chỉ cần sử dụng mã để sắc nước uống hàng ngày, thay nước liên tục trong 7 ngày sẽ thấy mụn trứng cá, mụn thâm giảm nhanh chóng. Ngoài ra, bạn cũng có thể sử dụng lá mã đề giã nát cùng một chút muối, rồi đắp lên các nốt mụn, để 20 phút sau thì rửa sạch. Mỗi tuần thực hiện 2 đến 3 lần để cảm nhận hiệu quả mang lại. Bài thuốc từ cây mã đề: trị nám. Các bạn sử dụng bông mã đề cùng với rau trùm ngây, rau má, cỏ chanh, cỏ xước, nhọ nồi, chó đẻ, rang cưa có tỷ lệ bằng nhau. Mang các vị thảo dược này rửa sạch, chặt khúc ngắn, phơi không ngoài bóng râm rồi bảo quản trong hộp kín dùng dần. Mỗi ngày bạn dùng khoảng 10g hãm nước như trà để uống, kiên trì khoảng 3 tháng, bạn sẽ thấy các đốm nám, tàn nhang giảm đi trông thấy, da mặt cũng sáng mịn, hồng hào. Ngoài công dụng trị bệnh và làm đẹp thì mã đề còn hiện hữu là một thực phẩm có thể chế thành nhiều món ăn ngon như lá rau mã đề nấu canh tôm, cháo mã đề. Có tác dụng thanh nhiệt, lợi tiểu, đào thải độc tố, rất tốt cho sức khỏe và nhan sắc phụ nữ. 3. Những lưu ý khi sử dụng rau mã đề thảo. Mã đề là thảo dược có nhiều công dụng tốt cho sức khỏe và có thể điều trị nhiều bệnh. Tuy nhiên, khi sử dụng loại cỏ này, các bạn cần lưu ý một số vấn đề như không sử dụng các bài thuốc từ mã đề cho phụ nữ mang thai để tránh gây hại cho thai nhi. Mã đề rất lợi tiểu nên cần tránh sử dụng cho người già, thận yếu, bệnh nhân đi tiểu nhiều về đêm. Để đạt hiệu quả, nhi y muốn ngoài việc dùng thuốc từ cây mã đề, cần có sự kết hợp với chế độ ăn dinh dưỡng phù hợp, nghỉ ngơi đủ để giúp tăng cường đề kháng. Các bạn tránh nhầm lẫn giữa mã đề nước và mã đề khô. Để hiệu quả tốt nhất, các bạn nên sử dụng mã đề khô để mang lại công dụng tối đa nhất. Để giúp các bài thuốc phát huy tốt nhất, người bệnh cần kiêng sử dụng chất kích thích, rượu bia và các thực phẩm cay nóng, nhiều dầu mỡ, vân vân. Trên đây là tổng hợp một số thông tin về cây mã đề cũng như cách sử dụng cho từng trường hợp. Hy vọng với chia sẻ này sẽ giúp bạn đọc hiểu rõ về dược tính, tác dụng để ứng dụng một cách phù hợp nhất. Mặc dù không phủ nhận về công dụng của cây mã đề mang lại, tuy nhiên trên đây chỉ là những bài thuốc theo kinh nghiệm dân gian, do vậy hiệu quả tốt không hay ở mức độ nào sẽ phụ thuộc nhiều vào cơ địa mỗi người. Trong trường hợp bạn đã áp dụng thuốc nhưng không có hiệu quả, cần chủ động tới ngay bệnh viện chuyên khoa để được điều trị theo liệu trình của bác sĩ. Với mong muốn bệnh nhân được sử dụng những loại dược liệu đúng, chất lượng tốt, Đông y gia truyền Tấn Khang không chỉ là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy, uy tín, chất lượng mà còn cung cấp cho khách hàng những vị thuốc đông y, thuốc nam, thuốc bắc đúng, chuẩn, đạt chất lượng cao. Các vị thuốc có trong tiêu chuẩn dược Việt Nam đều được y tế kiểm nghiệm đạt chất lượng tiêu chuẩn. Nếu thấy video mà Đông y gia truyền Tấn Khang chia sẻ trên Facebook và các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình cùng biết nhé. Cũng đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Chuyên gia Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở các video sau.